lên đồ Part 7, nay làm kiểu street một chút nha anh em. Một chiếc áo giữ nhiệt bên trong, tiếp theo một áo flannel xanh, tuổi đời cũng lâu mà mình vẫn giữ nó vì nhiều kỷ niệm. Thêm một cái quần denim slim fit. Đôi bút để mình mix hôm nay là banana strap bút với nhiều chi tiết và mang đậm phong cách rock and roll. Có rất nhiều phiên bản như đen, nâu, đỏ, vân vân. Nhưng nay mình sẽ chọn tobacco để có chút màu sắc nổi bật. Mình vẫn muốn có một chút gì đó chỉ chu nên sẽ buộc cái khăn banana này để tông sở tông với cái đôi giày. Thêm một chút màu sắc ở bên cạnh cho vui. Bolo tie kiểu cowboy west side. Thêm cái con combat ring này cho nó chiến nhỉ. Thôi mình đùa đấy. Nay mình chọn Dior Sauvage phiên bản EDT. Tóm lại là cũng khá hay. Thi thoảng đổi style tí cho vui. See ya next time.